Kênh Hello Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ gói bánh dừa nha. Rất là ngon luôn, công thức dễ dàng, bánh cắt tóc, không nấu không hấp. Gói xong là mình ăn được ngay luôn á, đặc biệt nhất là không cần lá luôn. Chỉ với một miếng màng bọc hoặc là cái bọc ni lông thôi nè. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon và vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày của mình nha. Trước hết thì mình chuẩn bị nếp. Thì mình có ngâm ở đây là 400g nếp mình ngâm qua một đêm. Và đây là 200g đậu xanh thì mình cũng ngâm cùng ha, các bạn vo rửa xong mà hãy ngâm. 100g đậu đỏ mình cũng ngâm luôn. Xong rồi bây giờ đi xả nha. Mình xả 2-3 nước cho nó sạch rồi để cho nó ráo nước. Đầu tiên thì mình sẽ đem đậu đỏ đi nấu trước nha. Cho nước hơi nhiều một chút. Thì mình đã ngâm rồi nên mình nấu cũng nhanh. Các bạn sẽ nấu cho nó sôi lên. Đậu xanh mình cũng cho vô trong nồi để nấu. Thì đậu xanh đó các bạn ngâm rồi thì mình nấu hoặc là hấp cũng chín nữa. Nấu thì cho nước vô xăm xắp mặt thôi, đừng có cho nhiều nó bị nhão đậu. Khi mà đậu mới nấu thì các bạn đậy nắp cho nó nhanh, chút nữa mình dỡ nắp ra. Quay qua đây nồi đậu đỏ thì các bạn sẽ nấu trong vòng 20 phút cho nó chín mềm. Và trong lúc nấu mình đậy nắp nha, cho nó nhanh chín. Đậu xanh thì nó vừa sôi các bạn mở nắp ra liền, không thôi là nó bị trào bọt. Và lúc này các bạn để lửa nhỏ thôi. Mình thấy đậu của mình nó vừa nở ra và nó hơi sắp sắp nước, vậy là đậu nó vừa ngon nè. Có bọt thì mình hớt bớt. Rồi mình sẽ đậy nắp hở hở nha. Để lửa nhỏ. Đậu đỏ thì mình nấu được khoảng 20 phút. Bây giờ các bạn sẽ kiểm tra xem hạt đậu nó chín chưa. Đậu đỏ thì nó nhanh chín hơn là đậu trắng. Đậu trắng thì nó lớn nên các bạn nấu phải hơi lâu. Và nó chín vậy là được rồi. Mình tắt bếp rồi mình đổ nó ra cho nó ráo. Đậu xanh thì mình để lửa nhỏ, bây giờ nó cạn nước rồi. Các bạn thấy nó cạn hết nước. Thì mình đậy nắp kín lại. Để thêm 10 phút nữa là được. Rồi bây giờ đậu nó chín rồi nè, các bạn tắt bếp luôn. Mình sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh đường. Trong lúc đậu còn nóng các bạn sẽ đánh đều lên để cho đậu nó nhừ và đường muối nó tan. Rồi để qua bên. Tiếp theo mình chuẩn bị 400ml nước cốt dừa, 100g dừa nạo, các bạn chọn cái loại dừa gám nha, 100g đường cát, 1 muỗng cà phê muối, lá dứa chút nữa mình cho vô cho nó thơm. Rồi bây giờ đi xào nếp luôn. Cho hết nước cốt dừa vô, cho lá dứa vô, muối cho vô trước. Rồi các bạn sẽ để cho phần nước cốt này nó sôi lên. Rồi bây giờ mình sẽ lấy nếp mình cho vô nha. Khi nước cốt sôi các bạn hãy cho nếp vô. Mình làm vậy thì hạt nếp nó không có bị nát. Và mình đảo đều với lửa dừa để cho hạt nếp nó rút hết nước cốt dừa. Đảo một hồi bắt đầu nó sẽ sệt lại vậy nè. Các bạn đảo đến khi nào mình thấy hạt nếp nó khô ráo vậy nè, nó không còn nước cốt dừa nữa thì nó mới được. Rồi mình sẽ đi lấy chén đường mình cho vô. Thì mình thấy cái lượng đường này là vừa ngọt, cái bánh nó vừa ngon luôn. Nếu các bạn ăn nhạt hơn có thể giảm đường hoặc là tăng đường nếu như thích ngọt. Và mình xào đều thì đường nó sẽ tan ra. Rồi bây giờ mình cho hết cái chén dừa vô. Đảo đều lên. Cho dừa nó hòa đều với nếp. Khi dừa nó hòa đều thì mình cho hết cái phần đậu đỏ vô. Đậu đỏ các bạn phải để cho thiệt là ráo nước, mình hãy cho vô nha. Và mình đảo sơ nữa cho nó đều là mình tắt bếp. Chuẩn bị cái sửng hấp, các bạn lót ở dưới miếng vải vậy nè. Rồi mình cho lên. Làm vậy thì xôi của mình nó không có bị đọng nước. Dàn đều nó ra ha. Và mình nhớ chừa cái lỗ cho hơi nước nó bốc lên. Phủ kín cái khăn lại. Bắt sẵn nước sôi, các bạn sẽ hấp trong vòng 20 phút với lửa lớn. Sau 20 phút, wow, rất là thơm nước cốt dừa luôn á. Bây giờ phần nếp của mình đã hoàn thành rồi nè. Nó chín đều và nó nở. Vậy là được rồi ha, mình tắt bếp. Cho ra ngoài. Đây các bạn thấy vậy là vừa ngon ha. Lấy miếng lá dứa mình bỏ đi. Rồi xong rồi bây giờ mình bắt đầu đi gói bánh.
Không cần lá dừa, không cần lá chuối, mà mình dùng cái miếng giấy nướng nè, gọt nó ra. Thì mỗi một cái bánh á, chừng gang thôi là vừa. Bề ngang là khoảng 1 gang tay, bề dài thì hơn 1 gang nha. Và ngoài cái cách đó thì mình dùng thêm cái màng bọc thực phẩm nữa. Rồi bây giờ mình sẽ gói bánh nha. Các bạn lấy một lượng vừa đủ, cho lên cái miếng giấy. Giấy này là giấy chống dính cho nên là mình để lên nó không có bị dính. Dàn đều ra, cho nhân lên. Thì nếu các bạn thích ăn nhân chuối thì có thể cho chuối lên. Nhưng mà nếu như cho chuối thì các bạn phải xào chuối khoảng 5-10 phút cho nó chín rồi mình hãy cho vô gói. Rồi túm đều nó lại. Trong lúc túm lại thì các bạn nhớ đè đè ha, cho nó chặt lại á. Mình ép 2 cái đầu vô. Rồi các bạn sẽ cuộn nó lại cho nó chặt tay. Rồi vậy là xong một cái bánh này nè. Đơn giản nha. Tiếp theo là cái bánh với cái màng bọc. Hoặc là một cái bọc ni lông các bạn lọc nó ra rồi mình gói cũng được nữa. Dàn đều ra và đè cho nó dẹp lại. Cho nhân vô giữa. Thì cũng tương tự với cái bánh gói với cái giấy nướng. Mình cũng ép cho nó chặt. Và các bạn nhớ bánh mình không có được động tay vào nha. Nếu như các bạn không có bao tay bọc thì mình dùng bằng cái muỗng, mình đè nó. Nếu mà động tay vào thì bánh mình ăn không có được lâu. Còn mình làm kỹ thì mình ăn được 2 đến 3 ngày luôn. Vậy là xong nè, các bạn gói tương tự cho đến hết. Mình làm xong hết rồi thì mình chuẩn bị dây buộc. Thì mỗi một cọng dây thì mình cắt khoảng 8 tấc á. Trong lúc buộc thì nhớ siết cái tay vô một chút. Để khi cái bánh của mình á, ăn nó được dẻ ngon hơn. Vì bánh này mình không có hấp cũng không có nấu gì hết, vậy là đã xong rồi đó, cho nên các bạn siết chặt tay vô thì bánh nó mới ngon. Mình làm xong hết rồi nè. Những cái bánh dừa xinh xắn đều đặn, nhìn ngon ha. Trong lúc mình gói thì hạt nếp nó còn hơi ấm ấm, các bạn gói xong hết đó, nó nguội thì nó sẽ dẻ lại. Mình để khoảng nửa tiếng là nó dẻ ngon à. Rồi bây giờ mình sẽ cắt ra cho các bạn cùng xem nha. Bánh dừa cấp tốc nhưng mà ăn cũng không có thua gì bánh dừa truyền thống nha. Có nhân đậu xanh cùng với cái đậu đỏ ở bên ngoài. Thì các bạn thấy cách nào tiện thì mình làm. Mình thấy gói bằng cái màng bọc vậy nè, nó dễ hơn là cái miếng giấy nướng á. Mà nó trong trong nhìn nó cũng đẹp nữa. Đây mình đã làm xong rồi nè. Sẵn sàng món bánh dừa truyền thống với cách gói hiện đại. Nó có cái độ ngọt nè, và đặc biệt rất là béo nước cốt dừa. Hòa cùng với cái nhân đậu xanh nó bùi bùi và nó có cái vị ngọt ngọt mặn mặn. Ngon y như cái bánh truyền thống luôn. Không có thua bánh dừa truyền thống nha các bạn. Các bạn hãy làm thử nha để cảm nhận được cái độ ngon và cũng như là rất là dễ đơn giản nữa. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện bánh dừa cấp tốc. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mới nhất mỗi ngày. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.